7,5 cm luôn đó anh em. Đó, quá là cao luôn. Đây, con này motor 3.800 thì nó lên đến là 16 cm anh em, 16,5 cm luôn á, 16,5 cm. Motor của con 2.800 nè anh em xem nè, 12 cm đẩy vô. Thấy không? Là nó khóa máy lại rồi. Đó, mở ra rất là nhanh gọn nhẹ luôn. Cái con bên này á 2.800W, nó nặng gần 15 kg, cụ thể á, là 14,8 kg. Còn cái con bên này á là nghiêng thùng 17 kg, nhưng mà nặng riêng con máy thôi á là 15,8 kg, là gần 16 kg nha anh em. Cái chỗ này người ta làm á, mình cầm rất là dễ luôn, không phải anh em mình cũng làm miếng nhỏ nhỏ dặn là nó đâu hai ngón tay này. Đó, cầm cả bàn tay mình dặn luôn, thao tác rất là nhanh, dễ dàng vô cùng. Máy Việt Nam kính chào anh em nha. Thì hôm nay bên em sẽ về lại những cái mẫu cắt sắt mới nhất trên thị trường, cũng như là mức giá cực kỳ cạnh tranh luôn nha. Nhìn nó không có thua kém gì những cái ông lớn luôn nha anh em. Đặc biệt ở những cái video lần trước em đã có giới thiệu những cái con máy cắt sắt như là Classic Kawasaki BTEC nè, thấy không? Giá của nó là dao động từ 1,2 triệu cho đến 1,9 triệu. Nhưng mà lần này em về cái mẫu Linh Top này nè, giá họ thực sự còn cạnh tranh hơn nữa. Nhưng cạnh tranh là chưa đủ mà còn trang bị trên những cái con máy này nè, nhìn nó lực và nó hầm hố lắm nha anh em. Đó, riêng cái bộ khung thôi, cái bộ ốp thôi là nhìn nó đã ăn đứt những cái con lần trước em review rồi nha anh em. Đó, mà mức giá thực sự rất là sốc, rất là cạnh tranh, em nói thực sự luôn, cạnh tranh vô cùng luôn. Anh em mình cứ xem đến hết clip đi rồi xem thử mức giá này có thực sự đáng đồng tiền cái món hời như thế này không nha anh em. Trước mặt anh em mình đang coi ở video á là hai cái mẫu máy cắt sắt đến từ thương hiệu Linh Top ha. Đó, thì cái ông bên này em đang cầm nè, đó là cái con máy cắt sắt 3.000W, mã model là LTC 3000. Còn phía bên kia là máy cắt sắt 2.800W. Đó thì mã model là LTC 2.800 nha anh em. Đó, cả hai ông này đều sử dụng 100% là motor đồng, đều là hàng chính hãng hết nha anh em. Bảo hành cũng là 6 tháng hết luôn và đều sử dụng lưỡi đá 355 luôn nha anh em. Đó, vòng quay hai con này giống nhau cũng đều là 3.800 vòng trên phút. Đó, anh em thấy ok chưa? Đó thì cái mẫu 2.800W nó sẽ phù hợp với anh em mình làm thợ xưởng nè. Còn cái mẫu 3.000W thì nó sẽ phù hợp với anh em mình làm công trình nè. Đó thì nó đều đáp ứng được các nhu cầu của anh em mình luôn, nhưng mà giá nó chỉ trên nhau có 100.000 thôi, rất là rẻ luôn nha anh em. Đó thì bây giờ em sẽ đi chi tiết hai con máy để hai bên anh em thấy không. Đó, hai con máy này anh em mình nhìn từ xa nhìn vô á, anh em mình sẽ thấy nè, cái kích thước của nó sẽ khác nhau, thấy không? Anh em thấy rõ ràng không? Con này bự hơn nha, tại vì nó 3.000W mà anh em. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai đó là cái bộ đế, cái bộ khung đế, chân đế của này nè, chân của con máy cắt sắt này nè anh em, thực sự á nó rất là cao nha anh em. Đây anh em mình xem nè, những cái con lần trước em làm á nó cao cỡ 5 phân thôi, con này lên tới 7 phân luôn anh em. Anh em mình xem nè, 7 cm anh em thấy không? Đó, 7,5 cm luôn đó anh em. Đó, quá là cao luôn. Đó, thật sự em rất là bất ngờ nha, nhưng mà mức giá còn bất ngờ hơn nữa. Rồi tiếp theo á anh em mình xem nè, cái motor của con 2.800W á, đây đó, nó cỡ này rồi mà cái motor của con 3.000W nó dài ra một khúc luôn. Đó, anh em mình xem nè, đây con này motor 3.800 thì nó lên đến là 16 cm anh em, 16,5 cm luôn á, 16,5 cm. Còn cái motor của con 2.800 nè anh em xem nè, 12 cm. Em thấy khác nhau chưa? Đó là cái khác nhau thứ nhất. Cái khác nhau thứ hai là cái cổ máy nè, cái cổ máy dập xuống nè. Đó, con này là cỡ 9,5 cm nha anh em, 9,5 cm. Còn ông này ông lên tới 10 cm hơn nè. Anh em mình xem nè. Đó, thấy chưa? Đó, cỡ 11 luôn nha anh em, rất là to, rất là dày ha. Hai con công suất khác nhau thì cổ máy motor nó khác nhau và kích thước nó cũng khác nhau luôn, nhưng vẫn giữ nguyên là cái đế ha. Cái đế cũng rất là lực luôn, cả hai con đều tải chịu lực rất là tốt, cắt sắt dày, cắt sắt mỏng ok. Đó thì anh em mình xem nữa nè, cỡ mức giá này mà họ trang bị không khác gì những cái ông lớn trên thị trường luôn. Đó là thứ nhất là cái khó nhanh, cái mở khó cái nhanh nè, thấy không? Cái tăng đưa nhanh nè, anh em mình lật cái này ra thôi, lật ra vô rất là nhanh ha. Đó, xong rồi lại siết rất là dễ dàng luôn, góc cắt 0 đến 45 độ. Đó, và anh em mình lưu ý á, những cái mẫu cắt sắt khác á, thứ nhất là họ không có khó nhanh như thế này nha, tăng đưa nhanh như thế này nha, mình phải xoay bằng tay ra rồi xoay bằng tay vô rất là lâu. Đó, cái thứ hai này anh em là không có phải là dùng dây xích nữa nha. Mình dùng bằng một cái lẫy rất là nhẹ nhàng luôn, dập xuống nè, đẩy vô, thấy không? Là nó khóa máy lại rồi. Đó, mở ra rất là nhanh gọn nhẹ luôn. Đó, em nói thực sự luôn ha, với cái mức giá thành rất là mềm, rất là mỏng như thế này mà họ trang bị cho một cái con máy nó rất là khủng luôn nha anh em. Phải gọi là cái bộ sườn của nó là đi theo máy rất là lực, nhìn rất là dày dặn lắm. Rồi tiếp theo đó là phần cân nặng anh em. Hai cái con máy này kích thước nó đã khác nhau rồi, cái motor thì nó cũng khác nhau rồi. Đó, nhưng mà từ cái bộ ốp của nó nè, thấy không? Bộ ốp của nó vẫn giống nhau, khung nó vẫn giống nhau, nó sử dụng khó cài nhanh luôn. Đó, ốc bù lông cũng khá là to luôn trên hai cái trục máy này. Đó thì anh em mình xem á, cái con bên này á 2.800W nó nặng gần 15 kg, cụ thể á, là 14,8 kg, mà nguyên thùng của nó là 16 kg nha anh em. Còn cái con bên này á là nguyên thùng 17 kg,
nhưng mà nặng riêng con máy thôi á là 15,8 kg, là gần 16 kg nha anh em, rất là ok luôn ha. Đều sử dụng motor đồng 100%, đi theo máy là đã đầy đủ cái phụ kiện rồi, bảo hành đều 6 tháng hết luôn đó. Nó chỉ khác nhau công suất và kích thước một chút thôi. Thì con bên này anh em mình nào mà làm xưởng nhỏ xưởng vừa á, anh em mình dùng con này luôn, còn anh em mình làm xưởng lớn hay đi công trình hạng nặng luôn nè, dùng con này là hết bài luôn. Các sắc mỏng rất dày là vô tư. Ok, bây giờ em sẽ gắm cái dây điện vô nè, em bật máy lên cắt cho em xem nha. Trước khi em cắt anh em mình nghe cái tiếng máy nè. Không. Đời 3 rất là nhanh luôn nha anh em, đời 3 nhanh kinh khủng luôn đó. Bóp còi đã giật cái máy lên, nó tua nhanh kinh khủng luôn. Thì anh em biết rồi đó, nó nhìn rất là đáng đồng tiền bát gạo. Hồi bây giờ em sẽ gắn cái sắt hộp em vô nè đó, sắt hộp em vô cắt cho anh em mình xem nha. Đó, anh em thấy không, thật sự thao tác rất là dễ dàng luôn nha anh em. Đó, siết lại vậy thôi đó. Cái chỗ này người ta làm á, mình cầm rất là dễ luôn, không phải anh em mình làm miếng nhỏ nhỏ dặn là nó đâu 2 ngón tay này đó, cầm cả bàn tay mình dặn luôn. Thao tác rất là nhanh, dễ dàng vô cùng đó. Thì anh em mình đó coi nè, thấy không, lửa đi theo máy, lửa nhìn rất là chất lượng. Và cái ốp này nè anh em, thực sự rất là to nha, thực sự rất là to. Và nó có thêm một cái mút cao su ở trên mũi máy nè, hai con đều giống nhau nha. Đó thì nó tránh cái tình trạng anh em mình nó không cắt á, dập xuống tránh đập vô cái chỗ mặt này nè, nó làm chày hai bên cũng như là mớp hai bên luôn nha anh em. Rồi bây giờ bóp công tắc anh em mình xem nè. Quá ok luôn anh em ơi. Đó, anh em mình xem nè, thẳng tắp luôn nha anh em, thực sự ha. Cắt mối cắt đưa ra nè, cho ra cái mối cắt rất là thẳng nha anh em đó, thấy không. Nhưng mà có một điều đó là khi mà cắt máy bằng lưỡi đá thì đương nhiên nó phải có một chút ba vớ rồi, nhưng mà cái điều đó nó không quan trọng nha anh em. Đó, anh em mình có thể là mài bỏ đi được nha. Đó thì khi mà anh em cắt, anh em thấy không, tiếng máy rất là lực nha, và dập xuống á, nó ăn sắt rất là nhanh luôn, không cần dùng quá nhiều lực. Và cái đường cắt của nó cũng như là cái đĩa của nó xoay rất là thẳng ha, không có bị chênh nè, không có bị trên đảo nhiều nè, thấy không, cắt rất là ngọt và thẳng luôn đó. Thì anh em mình xem tới đây rồi, em test trên cái con 3000W rồi thì nó đã cắt được những cái sắt mỏng như thế này rồi, thì sắt đặc thì quá ok luôn. Nó cũng như là con 2800 nó cũng sẽ cắt được luôn. Cho nên là anh em mình cứ yên tâm, chỉ có khác nhau ở chỗ là công suất và giá thành nó như thế nào thôi nha anh em, để phù hợp cho anh em mình có nhiều sự lựa chọn khác nhau. Đó thì em xin báo giá luôn nha. Hai con máy cắt sắt này đều đến từ thương hiệu Lintop ha. Con này á, là LTC 3000, giá là 1.790.000, miễn phí ship toàn quốc. Và con này cũng vậy, giá là 1.690.000, cũng miễn phí ship toàn quốc cho anh em mình luôn. Bảo hành đều như nhau hết 6 tháng nha anh em, motor đồng hết nè. Đó, lưỡi đá đi theo máy luôn, có sẵn hết luôn. Đó, toàn bộ con máy là hiện đại vô cùng. Nhưng cái bộ khung của máy nè, đó, bộ chân đế của máy nè, vừa lực nè, ốp máy cũng rất là dày, rất là to nè. Đó, và cổ máy cũng to. Đó, thấy không? Anh em quá ok luôn. Nặng con này 15 kg, con này 16 kg. Đó thì mình đang xem video này, mình đang có nhu cầu á, mình để lại thông tin cá nhân ở dưới phần bình luận, hoặc là anh em mình liên hệ trực tiếp với số hotline trên màn hình có để nè anh em. Đó, để mà bên em tư vấn nhanh chóng cho anh em mình và rước con máy này về giao đến tay anh em mình nhanh nhất có thể nha. Đó thì anh em mình xem video đến đây á mà cảm thấy hay á, bổ ích á, cho em xin một lượt đăng ký kênh, một lượt like, chia sẻ nè. Đó, để bên em có động lực ra nhiều clip tiếp theo nha anh em. Cảm ơn em rất là nhiều và hẹn gặp lại anh em ở clip tiếp theo nha. Tạm biệt anh em.